Xin chào quý vị và các bạn. Sau đây xin mời các bạn theo dõi một phóng sự nhỏ về công ty Brebiz, một công ty phần mềm năng động với những con người đam mê công nghệ, mong ước đem đến cho khách hàng những sản phẩm hữu ích và sáng tạo. Vào giữa tháng 11 năm 2008, Brebiz được thành lập chỉ với 3 thành viên trong một căn phòng nhỏ. Sau 5 năm hoạt động, với sự tập trung điên rồ vào chất lượng sản phẩm và dịch vụ, Brebiz đã mang đến một đội ngũ vững vàng, cung cấp những sản phẩm phần mềm chất lượng cao nhất đến tay khách hàng. Sau đây, xin mời các bạn gặp gỡ anh Bùi Huy Thắng, CEO và đồng thời là một trong 3 thành viên sáng lập lên Brebiz để cùng hiểu rõ về quá trình thành lập công ty cũng như những định hướng của Brebiz trong tương lai. Xin anh cho biết cái tên Brebiz có ý nghĩa gì và lấy cảm hứng từ đâu ạ? Ngay từ trước khi tôi nghĩ ra cái tên Brebiz đó thì tôi đã luôn luôn muốn mà cho cái công ty của mình nó có một cái lý tưởng là chúng ta là những con người nhỏ bé đến từ đất nước còn đang phát triển và có nhiều hạn chế. Thế nhưng mà tuy nhiên là chúng ta có sự quả cảm để có thể tạo ra một sự khác biệt, tạo ra những sản phẩm khác biệt có thể cạnh tranh với cả những cái cường quốc, những cái đất nước đang phát triển. Cái này nó cũng có một cái gì đó nó bị ảnh hưởng bởi cái tinh thần kháng chiến của cha ông ta ngày trước. Thế nhưng mà với cái lý tưởng như vậy nhưng mà cũng vẫn chưa nghĩ ra được cái tên. Thì cho đến khi một hôm là tôi có xem một cái bộ phim của Mỹ tên là Braveheart, có nghĩa là những trái tim quả cảm. Thì cái nội dung của bộ phim đó nó cũng xoay quanh cái vấn đề gọi là kể về một cái đơn vị kháng chiến. Thế và từ đó tôi nghĩ ra rằng là phát sinh ra một cái ý tưởng gọi là Brebiz. Bit là bởi vì Bit là một đơn vị nhỏ nhất trong công nghệ thông tin, thì nó cũng có một cái gì đó vừa lấy được một cái sự gọi là cảm hứng từ cái concept kháng chiến và cũng vừa có một cái sự liên kết với công nghệ thông tin, cái lĩnh vực mà chúng tôi đang hoạt động. Vâng, xin cảm ơn anh. Trong những ngày đầu khởi nghiệp hẳn là sẽ có rất nhiều khó khăn và trở ngại. Thì trong những điều đó thì điều gì khiến cho anh băn khoăn nhất ạ? Ban đầu thì đương nhiên là chắc là cũng như những người khác khi họ khởi nghiệp thôi, là đấy là nỗi sợ. Hồi đấy thì tôi cũng đang có một công việc ổn định và với một cái mức lương nói chung là cũng khá là tốt trong một công ty cũng tương đối tốt và có một cái định hướng phát triển rõ ràng. Thế nhưng mà tuy nhiên thì cái định hướng phát triển của họ nó không khớp với cả định hướng của cá nhân tôi lắm, thế nên là tôi mới có một cái suy nghĩ là sẽ phải nghỉ việc. Nhưng tuy nhiên thời điểm đó thì cũng rất là sợ, tại vì là mình nghỉ việc mình không còn cái thu nhập nữa thì cuộc sống nó sẽ ra làm sao. Thế nhưng mà dù sao thì cũng đã vượt qua được cái nỗi sợ đó và đã xin nghỉ việc và bắt đầu cái công việc này. Hồi đấy thì cũng không có ai đồng hành cùng với tôi cả, thì công việc đều được thực hiện một mình. Và cái khó khăn tiếp theo sau cái nỗi sợ đấy là cái sự vất vả trong phải một năm vất vả, bởi vì là mình sẽ phải vừa chăm chút cho cái công việc của mình, vừa phải đi làm thêm và đôi khi là phải sống dựa vào những cái nguồn thu nhập của người khác. Thì nó bao gồm cả sự vất vả và có một cái gì đó nó tủi nhục một chút. Thế nhưng mà cuối cùng thì vượt qua được cái đó thì mọi thứ là nó bắt đầu tốt dần lên. Anh có thể kể thêm về một vài những kỷ niệm đáng nhớ trong vòng 5 năm qua được không ạ? Kỷ niệm thì thực ra là đúng là có rất là nhiều, nhưng mà nếu mà một số thứ mà ấn tượng nhất và xuất hiện ngay lập tức trong đầu thì chắc là sẽ có 3 hoặc 4 cái kỷ niệm. Thì tôi sẽ kể từ lúc công ty bắt đầu gọi là được thành lập ra cho đến thời điểm hiện tại. Thì cái kỷ niệm đầu tiên là những cái đồng tiền đầu tiên mà công ty kiếm được, tức là những cái đồng doanh thu đầu tiên. Thực ra không phải là bởi vì là cái số tiền này nó nhiều, cũng không phải là bởi vì cái số tiền đấy là số tiền do chính mình kiếm ra được, mà là bởi vì mình đã khai thác ra được, gọi là mình đã khai sáng ra cho bản thân được một cái cách kiếm tiền mới lạ. Cái lĩnh vực hoạt động của chúng tôi là bán phần mềm, làm phần mềm và bán phần mềm cho khách hàng trên toàn thế giới thông qua hệ thống website. Thì vào cái thời điểm 5-6 năm về trước ấy, thì cái này nó cũng đang là một cái gì đấy khá là mới mẻ, và khi mình tự mày mò mình làm và sau đó nó mang lại một cái thành quả thì đấy nó là một cái ấn tượng rất là lớn. Đó là cái kỷ niệm vui vào cái thời điểm đấy. Sau đó thì công ty gọi là công ty chưa chính thức hoạt động được một thời gian thì cũng đã đăng ký kinh doanh, và cái ngày khai trương chính thức công ty thì cũng là một cái kỷ niệm vui. Hôm đó cũng có rất nhiều bạn bè đến chia sẻ và chúc mừng. Nói chung nó là một cái buổi cũng khá là vui và ấn tượng. Cái kỷ niệm tiếp theo là một cái kỷ niệm không vui cho lắm, là công ty
vào cái năm 2010 thì phải là có một cái vụ hỏa hoạn ở công ty. Nguyên nhân là do thắp hương ở bàn thờ nhưng mà lại không đợi thưa hương cháy hết mà đi về luôn, thế là hương rơi xuống cháy bàn thờ và sau đó từ đó là bắt đầu lan tỏa ra đến cả văn phòng. Hồi đấy là văn phòng ở Sa Đàn, diện tích chỉ có 50 mét, nhưng mà cũng rất là may mắn là cái văn phòng ấy nó kín, không có oxy, đâm ra là ngọn lửa nó không có cơ hội để nó bùng phát lên, mà nó chỉ ở cái mức âm ỉ. Thế nhưng mà tuy nhiên cái khói đen nó tỏa ra, nó đã làm cho máy móc và toàn bộ cái nhà này đen xì. Thế và nhận được tin thì mấy anh em co-founder ngay lập tức chạy đến và vào hì hục bắt đầu dập tắt lửa. Sau đó một chuỗi ngày sau là lau chùi máy móc, rồi công ty phải chuyển tạm về nhà riêng của tôi để làm việc. Hồi đấy lại là mùa hè, anh em ngồi ở trên tầng 4 nóng bức, cởi trần ra làm việc với nhau hết. Nói chung từ đầu nó là một cái kỷ niệm không vui, nhưng về sau cuối cùng nó lại cũng để lại những cái dấu ấn không thể nào quên. Đó, và thêm một cái kỷ niệm nữa cũng là một kỷ niệm vui là cái đợt đi nghỉ mát toàn bộ công ty với nhau vào 2 năm trước, năm 2011 là đi Quảng Bình. Không hiểu vì sao nhưng mà cái đợt đấy nó vui một cách đặc biệt, tức là mọi thứ nó diễn ra rất là trơn tru, mượt mà, và anh em trong công ty mọi người vui chơi rất là thoải mái với nhau. Đó, còn ngoài ra thì có vô số rất nhiều các cái kỷ niệm nhỏ khác của anh em công ty với nhau trong cuộc sống hàng ngày. Mọi người sống và làm việc, với những cái buổi đi chơi nhậu với nhau nó rất là nhiều. Vâng, anh có thể cho biết trong 5 năm qua điều gì khiến anh cảm thấy tự hào nhất trong những thành quả mà công ty đã đạt được? Nói ra thì có thể là hơi kỳ quặc một chút, nhưng mà cái mà tôi nghĩ rằng là đã dẫn công ty đến cái thành công mà nó đang có hiện tại. Thế nhưng mà tuy nhiên là cái những gì chúng tôi đang có thì thực ra với tôi nó cũng chỉ là một cái thành công nho nhỏ thôi, nó cũng còn rất là nhiều thứ mà phải phấn đấu. Đó, nhưng mà đó, quay về cái yếu tố ấy, thì tôi nghĩ rằng là cái sự không khát máu về tiền bạc chính là cái mà đã tạo nên cái sự thành công của công ty. Đương nhiên là các bạn có thể nghĩ rằng là mỗi một công ty sinh ra thì đương nhiên là phải có lợi nhuận. Đó, thế nhưng mà tôi nghĩ rằng là công ty sinh ra để mang lại một cái gì đó hay ho cho khách hàng, cho các đối tác của mình và cho bản thân những nhân viên trong công ty thì nó lại là cái hay hơn là vấn đề tiền bạc. Ví dụ như với khách hàng thì tôi có một cái ví dụ là bình thường mỗi một công ty khi bán hàng thì bạn đều có một cái chính sách nào đó nhất định về cái việc có thể là trả lại hàng cho người dùng khi mà người ta không muốn, hay là chăm sóc họ trong một thời gian nhất định với cái số tiền mà họ bỏ ra. Thế thì với cái sản phẩm phần mềm như của chúng tôi đang bán ấy, thì cái việc trả lại hàng thì nó nghe nó rất là vô lý, tại vì là phần mềm họ download về xong rồi họ giữ trên máy của họ và họ bảo là họ trả lại, thì như vậy là chúng ta trả lại tiền nhưng mà chúng ta thực ra là cũng chả nhận lại được hàng, mà khách hàng thì họ không phải trả tiền nhưng mà họ cũng đã có được cái copy của cái phần mềm đấy rồi. Thế nên là cái chính sách trả lại hàng trong cái ở lĩnh vực buôn bán phần mềm ấy thì nó là một cái gì đó nó không được mấy phổ biến, nhất là ở Việt Nam. Thế nhưng mà tuy nhiên thì với công ty chúng tôi thì tôi cũng đã triển khai cái việc đó, và tôi nghĩ rằng là nó là một cái yếu tố rất là quan trọng khiến cho khách hàng mua bán với chúng tôi nó thoải mái hơn và họ thấy quý trọng chúng tôi hơn. Đối với nhân viên anh em trong công ty thì một số công ty có thể nghĩ rằng là sẽ cần phải cắt giảm chi phí. Bài toán tạo ra lợi nhuận là làm sao có được tối đa doanh thu và giảm chi phí tối đa. Thế nhưng mà tôi nghĩ là đơn giản là bây giờ ở cái môi trường này, với cái máy như thế này, với bàn ghế như thế này, nếu mà tôi muốn ngồi làm việc với trong một cái môi trường như vậy thì ai cũng muốn cả. Thế nên là cái mô hình văn phòng ngay từ đầu tôi đã thiết kế để cho mọi người có một cái sự đồng bằng với nhau hết, tức là ngồi bàn ghế như nhau, máy móc như nhau. Và đương nhiên đầu tư cho một con người thì nó đơn giản, nhưng mà khi đầu tư cho tất cả mọi người trong công ty thì nó thành một cái chi phí không hề nhỏ. Thế nhưng mà tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là vì mọi người thôi, mọi người chắc là sẽ muốn làm việc tốt trong cái môi trường tốt thì mình cứ đầu tư. Thế là cái việc mà tôi không bị quá bận tâm vào các cái vấn đề kinh doanh và tiền bạc ấy, thì tôi nghĩ rằng cái đấy nó lại gián tiếp mang lại cái sự thành công cho công ty. Vâng, xin cảm ơn anh về những thông tin thú vị mà anh vừa trao đổi. Thưa các bạn,
Vừa rồi chúng ta đến với nhà lãnh đạo của công ty Breadbeats. Ngay sau đây chúng ta sẽ có một cuộc phỏng vấn nhanh với các nhân viên tại công ty. Nhưng trước đó là 5 phút quảng cáo. Chồng nào vợ bỏ vợ chê, dùng ngay lăn nách vợ phê đến già. Nước hoa xịt nách BB có tác dụng khử mùi lăn nách, sản phẩm đặc biệt tới từ Hoa Kỳ, bảo hành tới khi bốc mộ. Được nhiều để đi chơi thoải mái. Có thảm cỏ để ngủ. Màn hình có 2 cái. Đến với Breadbeats mọi người đều tự do và bình đẳng. Ở đây thì mình thích nhất là cái thời gian nó rất là thoải mái, linh động. Khi làm việc ở Breadbeats thì mình thích nhất là môi trường thoải mái và mọi người tình cảm với nhau. Mình thích không gian làm việc ở Breadbeats. Cơ hội phát triển khả năng bản thân và trả lương đúng hạn. Điều tôi thích nhất là cái WC là sạch sẽ, nhưng mà tuy nhiên thì lại hay khác. Điều tôi thích nhất ở Breadbeats đó là tôi được làm việc trong một tập thể với những người rất trẻ và năng động. Tôi thích nhất là sự mở khi làm việc ở Breadbeats. Công việc mở, mọi người mở và nói chung tôi thấy mọi thứ ở Breadbeats đều rất mở. Ở Breadbeats tôi cảm thấy sự thay đổi và luôn luôn nâng cấp, đấy là một cái yêu thích nhất ở trong công ty này. Tôi đã làm việc ở đây được hơn 1 năm. Tôi thấy ở đây rất là vui và thoải mái. Đặc biệt là ở đây tôi mặc quần đùi đi làm được. Tớ thích là mọi người nói chung là vui vẻ hòa đồng với nhau. Với cả là thỉnh thoảng thì tớ có thể xin nghỉ dài ngày để đi chơi. Vâng, mọi người bựa và công việc khá là ổn định. Sự trẻ trung, nhiệt tình và năng động. Có rất nhiều điều mà tôi cảm thấy thích thú khi làm việc ở Breadbeats, nhưng mà có lẽ điều tôi cảm thấy tuyệt vời nhất là môi trường làm việc ở đây. Tôi thấy làm việc Breadbeats rất là năng động, rất mới mẻ và có nhiều tính sáng tạo. Mình thấy ở đây một môi trường rất là lý tưởng cho làm việc, mọi người làm việc với nhau không có rào cản. Đặc biệt là trước đây mình làm ở những công ty khác thì có sự rào cản với cả làm việc với sếp, nhưng mà ở đây thì hầu như là không có, mọi người làm việc rất là thoải mái. Breadbeats là nơi cho phép tôi được làm việc mình yêu thích mà lại có được tiền mà cũng không bị quá nhiều áp lực. Áp lực thỉnh thoảng có nhưng mà về cơ bản thì là ok. Tôi thích nhất là ở đây môi trường rất là thoải mái và máy móc xịn. Ấn tượng nhất là mơ siêu chăm chỉ mà siêu đánh đá. Chị Tâm, bởi vì chị ý rất hoang tưởng. Ấn tượng với bạn Miso, bởi ngay lần đầu tiên nhìn thấy bạn ý, mình thấy bạn ấy có khuyên tai rất ấn tượng. Ở công ty này thì em ấn tượng nhất anh Giang. Em rất thích bộ ngực nở nang của anh ấy. Em luôn có một ước mơ khát khao khi nào bộ ngực của em có thể được như thế. Đồng nghiệp mình ấn tượng đó là Tony Man. Anh ấy có một sức làm việc cực kỳ phi thường. Ở công ty thì mình ấn tượng nhất với Định. Tại vì mình không biết là tại sao bạn ít nói đến mức độ như thế. Đồng nghiệp mình cảm thấy ấn tượng nhất đó là sếp Béo, là một người rất chịu chơi cho nhân viên. Mình ấn tượng nhất là Kenny vì nó giỏi. Tôi đến đây thì ấn tượng với anh Giang. Tuy nhiên anh ấy lại hay làm tắc nhà vệ sinh. Ấn tượng nhất công ty là một bạn là cựu chiến binh, tức là bạn Giang. Tôi biết bạn Giang từ những ngày đầu tiên và càng ngày bạn càng chứng tỏ sự mạnh của mình. Người thứ hai đó là bạn Kenny. Đó là một người mà rất là vui vẻ, sáng tạo và biết dẫn dắt mọi người đến những điều thú vị hay ho. Phải ấn tượng nhất là bạn Giang. Bởi vì là bạn ấy có một giọng nói thỉnh thoảng phát lên rất là thế làm tôi giật bắn mình vì tôi ngồi ngay đối diện bạn ấy. Trong 5 năm vừa qua, tôi chưa từng bao giờ gặp một người bựa và bệnh và cũng là rất là tốt, mình tin. Đấy là Kenny Man. Vài lời về người ra, tôi vừa nói rồi. Đồng nghiệp mà tôi thấy ấn tượng nhất khi vào đây là anh Miso. Anh ấy đã giúp đỡ tôi rất nhiều. Ra thì tớ thấy ai cũng ấn tượng cả, mỗi người một cá tính, mỗi người một khả năng. Miso rất là bựa và khốn nạn.
Người tôi ấn tượng nhất là anh Quốc Anh. Anh có rất là nhiều râu và đúng là một người anh. Tuy nhiều lúc nói thầm hơi nhiều. Em ấn tượng nhất là anh Miso, cái đầu mỏ chim. Anh Miso. Bởi vì trong ngày đầu tiên tôi mới đến công ty khá là bỡ ngỡ, thì anh là một trong những người đầu tiên chào hello tôi và Miso, mọi người gọi là Miso. Thì anh ấy thời gian anh làm việc có thể từ nhiều công ty, công ty nhiều nhất. Thực ra tôi ấn tượng nhất là với bản thân tôi, nhưng mà nếu cần nói là một đồng nghiệp khác thì có lẽ là Art Director của công ty là đồng chí Kenny Man. Bởi vì sao? Bởi vì rất nhiều cái trò chơi vui nhộn bựa là hầu hết là đều xuất phát từ đồng chí đó, từ đồng chí đó, và đó là một nhân tố mà tôi thấy rất là ấn tượng và tôi rất là thấy phấn khích. Tôi ấn tượng với cả Tony Dún vì anh ấy nói tiếng Việt không sõi. Đánh bựa, nhiều hay. Mình thấy mọi người rất là đặc biệt. Bộ, bẩn, bựa, chơi, bày. Gay, bựa, thâm, Đẹp trai, VD và tài giỏi. Thật ảo. Thêm nhiều người điên hơn nữa. Vui, nghịch và ngon, trẻ và khỏe. Bựa, bậy và sáng tạo. Vui, bựa, Cơ sở vật chất tốt, 4 từ. Rất chất, mời, bậy và sáng tạo. Bựa, bay và bon. Bữa. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình. Sau đây mời các bạn đến với chương trình trao giải Gương mặt tiêu biểu.